Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với kênh Tin tức Thời sự. Các bạn thân mến, tin tức thời sự này sẽ mang đến cho quý vị và các bạn nội dung sau. Tin chấn động toàn châu Á. Hôm qua, ông Tập Cận Bình báo động toàn quốc khi một tàu sân bay cỡ lớn của Trung Quốc bốc cháy dữ dội ở Biển Đông, làm cho Bắc Kinh mất ăn, mất ngủ. Thưa quý vị, theo tờ báo nổi tiếng của Trung Quốc có tên là China Morning Post cho biết, hôm qua Trung Quốc đã nhận một cái tin được cho là sét đánh khi mà một tàu đổ bộ tấn công, hay còn gọi là một tàu sân bay thế hệ mới của phía Trung Quốc bốc cháy dữ dội ở ngoài Biển Đông. Tờ báo của Trung Quốc còn cho đăng tải một đoạn video cho thấy những cột khói bốc cháy lên cuồn cuộn, nghi ngút khắp một vùng biển nơi một con tàu sân bay kia phát hỏa. Hiện phía Trung Quốc đang rất bàng hoàng và cho tiến hành gấp một cuộc họp để tìm ra nguyên nhân vụ cháy nói trên. Tuy nhiên, theo một nguồn tin tiết lộ cho biết rằng nguyên nhân dẫn đến vụ cháy trên là do phía tàu Trung Quốc trúng 2 quả tên lửa đạn đạo mà hạm đội Thái Bình Dương của Hoa Kỳ phóng tối ngày hôm qua. Hiện thì chính quyền của ông Tập Cận Bình đang cho tiến hành điều tra nguyên nhân. Thưa quý vị, cùng ngày, một số tờ báo nổi tiếng trên thế giới như tờ báo Hồng Kông, tờ báo Bưu điện Hoa Nam, tờ báo Jakarta của Indonesia và tờ báo Tokyo của Nhật Bản cũng đồng loạt đưa tin về một vụ tàu đổ bộ của phía Trung Quốc, hay còn gọi là tàu sân bay thế hệ mới của Bắc Kinh, đột nhiên bốc cháy dữ dội, làm cho chính phủ của Bắc Kinh không kịp trở tay. Nguyên nhân thì đang được các cơ quan chức năng của phía Trung Quốc điều tra và tìm hiểu. Tuy nhiên, các nhà quan sát cho rằng dù con tàu sân bay trên của phía Trung Quốc bốc cháy do trúng tên lửa của Mỹ, của Nhật, của Anh, Pháp, Đức, Italia hay Tây Ban Nha hoặc là của Nga, thì đó chính là cái giá mà phía chính phủ Trung Quốc phải trả cho những hành vi ngông cuồng của mình. Khi trong thời gian vừa qua, chính quyền của ông Tập Cận Bình đã gây ra không biết bao nhiêu là tội lỗi cho các nước trong khu vực cũng như là các nước trên toàn thế giới. Theo các nhà quan sát cho biết, có thể kể một loạt những tội lỗi mà phía Trung Quốc gây đau thương cho nhân loại. Điển hình nhất là việc phía Trung Quốc đã để xổng con virus mang tên Vũ Hán đi lây lan ra khắp hơn 200 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới, làm điêu đứng không biết bao nhiêu quốc gia, làm tan thương đảo lộn cuộc sống của biết bao nhiêu người trên hành tinh này. Và điều quan trọng đó là phía Trung Quốc đã làm đứt chuỗi cung ứng sản phẩm trên toàn cầu, làm cho nhiều ngành nghề, nhiều lĩnh vực lao đao lâm nguy vì con virus mang tên Vũ Hán. Và cái tội tày đình đó Trung Quốc gây ra thì phải trả giá, và nhân quả báo ứng đang đổ lên phía Trung Quốc. Chúng ta cứ nhìn hiện tại nước Mỹ, Italia và Tây Ban Nha thì biết rõ điều đó. Không những thế, chính phủ của Trung Quốc còn lợi dụng các nước đang có dịch bệnh để nâng mức giá bán khẩu trang, máy trợ thở, thiết bị y tế và bộ kit xét nghiệm chủng Covid-19 lên với một mức giá trên trời, hòng thu về một lượng tiền khổng lồ cho chính phủ của Trung Quốc. Nhiều ý kiến cho rằng rồi đây Trung Quốc sẽ phải trả một cái giá cực đắt cho những hành động thiếu nhân đạo nói trên của mình. Vì thế mà 1 hay 5 hoặc 10 tàu sân bay nữa của phía Trung Quốc bốc cháy thì đó chính là cái kết không có hậu do chính Trung Quốc gây ra mà thôi. Có rất nhiều bạn đọc cho rằng Trung Quốc trong thời gian tới sẽ tiếp tục hứng chịu nhiều hậu quả, nhiều cái nhân quả báo ứng và gặp nhiều tai ương, vạ gió, bởi vì phía Bắc Kinh đã dám cho tàu hải cảnh đâm chìm một tàu cá của Việt Nam ngay chính quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam. Hành vi trên không chỉ bị các nước và cộng đồng trên toàn thế giới lên án, mà phía Trung Quốc còn phải chịu những cái hậu quả khôn lường từ việc nhân quả báo ứng đang đổ lên chính quyền ông Tập Cận Bình. Thưa quý vị, theo tờ báo Bưu điện Hoa Nam trích dẫn một vị tướng trong Bộ Quốc phòng của Trung Quốc cho biết Mỹ là nguyên nhân gây ra vụ cháy tàu sân bay ngày hôm qua. Phía Trung Quốc đang rất tức giận, nghi ngờ và đổ lỗi cho Hoa Kỳ, bởi vì trong thời gian vừa qua, chính Mỹ đã có những đụng độ căng thẳng và đối đầu nảy nửa với cả hải quân của Trung Quốc. Vụ gần đây nhất là Mỹ đã cho phá hủy một con tàu do thám của phía Trung Quốc ở ngoài Biển Đông, do tàu này dám bám theo và xua đuổi một tàu khu trục của Mỹ khi mà hải quân của Hoa Kỳ điều tàu này tuần tra ở ngoài Biển Đông. Tuy nhiên, một số quan chức khác cho biết thì Trung Quốc cũng đang nghi ngờ và đặt nghi vấn tới Ý và Tây Ban Nha, bởi vì hai nước này trong thời gian vừa qua cũng đã có những động thái như kết hợp với cả Mỹ để đưa tàu khu trục, đưa tàu sân bay, đưa tàu chiến tiến vào Biển Đông, thách thức chủ quyền của Trung Quốc. Theo tờ báo China Morning Post của phía Trung Quốc trích dẫn lời người phát ngôn Bộ trưởng Bộ Quốc phòng ông Ngụy Phượng Hòa của Trung Quốc tại một cuộc họp ở thủ đô Bắc Kinh ngày hôm qua cho biết, ông Hòa nói rằng tình hình hiện tại ở Biển Đông đang rất phức tạp khi trong những ngày gần đây hải quân của các nước như Mỹ, Anh, Pháp, Đức, Italia và Tây Ban Nha liên tục có những cuộc đụng độ căng thẳng với hải quân của Trung Quốc. Các nước nói trên liên tục điều tàu sân bay, tàu khu trục, tàu tuần duyên, tàu chiến cỡ lớn mang theo tên lửa dẫn đường áp sát
vào phạm vi đường lưỡi bò và 7 hòn đảo nhân tạo của phía Trung Quốc đã gây ra rất nhiều những cái mối an nguy cho chính phủ của Bắc Kinh, đồng thời gây ra sự mất an toàn an ninh cho tuyến hàng hải của Trung Quốc ở ngoài Biển Đông. Ông Hòa đề xuất chính phủ của ông Tập Cận Bình cần có những biện pháp cứng rắn để trả đũa lại với cả những cái hành vi xâm lấn nói trên của Mỹ cũng như là của các nước phương Tây, thậm chí có thể tịch thu toàn bộ tàu thuyền hay là đánh sập tàu. Và ngay sau khi nghe lời phát biểu của ông Ngụy Phượng Hòa, giới phân tích cho rằng Trung Quốc đang rất tỏ ra hung hăng và ngông cuồng khi tiếp tục có những hành động lấn áp ở ngoài Biển Đông bất chấp luật pháp của quốc tế cũng như là các nước lên tiếng chỉ trích. Tờ báo Tokyo của Nhật Bản cho biết Hải quân của Nhật vừa phát hiện một tàu sân bay mang tên là Liêu Linh của phía Trung Quốc đang lờn vờn xung quanh quần đảo Senkaku, nơi mà cách đây 3 hôm đã xảy ra cuộc đụng độ giữa Hải quân của Nhật Bản và Hải quân của phía Trung Quốc. Bộ Quốc phòng của Nhật Bản hôm qua ngày 12 tháng 4 cho biết tàu sân bay mang tên là Liêu Linh của phía Trung Quốc đã đi qua vùng biển Hoa Đông vào chiều ngày 11 tháng 4 và nó đang tiến sát vào lãnh thổ của Nhật Bản. Đây là lần đầu tiên tàu sân bay phía Trung Quốc xuất hiện tại vùng biển của Nhật Bản kể từ tháng 6 năm 2019. Nhật Bản đang đưa ra mức độ cảnh báo cao bởi vì nó sẽ dẫn đến cái mức độ mất an ninh an toàn cho tuyến hàng hải và lãnh thổ của Nhật Bản. Tờ báo Tokyo của Nhật Bản cho biết Bộ Quốc phòng và Bộ Ngoại giao của nước này nói rằng nếu như tàu sân bay Liêu Linh và 5 tàu khu trục mang theo tên lửa dẫn đường khác của phía Trung Quốc tiến sát vào quần đảo mang tên là Okinawa và đảo Miyahiko, Bộ Quốc phòng của Nhật Bản đã ra thông báo cảnh cáo đối với tàu thuyền của phía Trung Quốc khi lờn vờn tại vùng lãnh hải của Nhật Bản trong thời gian vừa qua. Và Nhật Bản nói rằng sẽ ra tay mạnh mẽ để trừng trị Trung Quốc, trừ khử Bắc Kinh nếu như nhóm tàu Liêu Linh và tàu chiến của Trung Quốc dám xâm phạm vào vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản. Cùng ngày thì lực lượng phòng vệ bờ biển của Nhật Bản cũng xác nhận số tàu trên của phía Trung Quốc đang lờn vờn ở ngoài khơi biển Hoa Đông, nơi giáp ranh với cả lãnh hải của Nhật Bản. Tuy nhiên nó chưa xâm phạm vào vùng đặc quyền kinh tế. Và nếu như trong thời gian tới mà có những cái động thái gây hấn, bắt nạt hoặc là bành trướng tại vùng biển này thì Bộ Quốc phòng của Nhật Bản sẽ cho phóng tên lửa để uy hiếp. Mặc dù mới chỉ phát hiện con tàu Liêu Linh và 5 tàu khu trục mang theo tên lửa dẫn đường của phía Trung Quốc lờn vờn tại vùng biển Hoa Đông, nhưng Bộ Quốc phòng của Nhật Bản đã lệnh cho các lực lượng liên quan tăng cường cảnh giác cao độ, đồng thời nhanh chóng phân tích ý đồ của nhóm tàu phía Trung Quốc. Bộ này nhận định sơ bộ rằng có thể Hải quân của Trung Quốc đang tập luyện để nâng cao khả năng khai thác tại các vùng biển ở xa phía Trung Quốc, hoặc phía Trung Quốc đang nuôi cái ý đồ nham hiểm khi mà dám hăm dọa các đơn vị tên lửa đối không, đối hạm mà Nhật Bản vừa cho triển khai tại quần đảo Miyakio từ ngày hôm 26 tháng 3. Được biết sau những cuộc đụng độ căng thẳng giữa Hải quân của Nhật Bản và Hải quân của Trung Quốc, chính quyền Thủ tướng Nhật Bản ông Shinzo Abe đã lệnh cho quân đội, không quân, hải quân của nước này liên tục trực chiến 24/24 giờ tại quần đảo Senkaku cũng như là vùng biển Hoa Đông, để nếu như phát hiện ra những động thái sai trái của phía Trung Quốc thì sẵn sàng phóng tên lửa để trừng trị Trung Quốc, trừ khử Bắc Kinh, cô lập chính quyền ông Tập Cận Bình để trả lại cho vùng biển Hoa Đông cũng như là quần đảo Senkaku một sự êm đềm như vốn nó đã từng có. Thưa quý vị, có một cái tin được cho là rất mới và một cái tin mà rất nhiều bạn quan tâm tới Biển Đông cũng như là các nước trong khu vực Đông Nam Á quan tâm. Đó là việc một con tàu hải cảnh mang nhãn hiệu China 3302 của phía Trung Quốc đã xâm phạm trái phép vùng biển của Philippines. Tờ báo Manila của Philippines cho biết hôm qua đã xuất hiện một con tàu hải cảnh của phía Trung Quốc tại vùng biển của nước này. Giới chức Philippines đang ra cảnh báo gấp và cho theo dõi sát sao những hành động, đường đi, di chuyển của con tàu hải cảnh phía Trung Quốc nói trên để đưa ra những phương án bắt giữ hoặc có thể là đánh sập. Rất nhiều chuyên gia quân sự trên toàn thế giới cảnh báo rằng không thể nào mà tin được khi 10 hôm trước con tàu hải cảnh của phía Trung Quốc đã đâm chìm một tàu cá của Việt Nam, thì hôm nay nó lại tràn sang vùng biển của Philippines để gây hấn và đe dọa. Các chuyên gia quân sự cảnh báo rằng các nước trong khu vực Đông Nam Á cũng như là các nước trên thế giới phải hết sức cảnh giác và đề phòng Trung Quốc trong giai đoạn này. Bởi vì trong một tuyên bố mới đây tại thủ đô Bắc Kinh, quan chức trong chính quyền của ông Tập Cận Bình đã mạnh miệng tuyên bố rằng thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc đã khống chế được dịch Covid-19. Bây giờ là cơ hội tốt nhất để phía Trung Quốc đem quân đội đi tuyên bố chủ quyền lãnh hải ở ngoài Biển Đông cũng như là một số vùng biên giới giáp ranh với cả 14 nước láng giềng xung quanh phía Trung Quốc. Vì thế, các nước phải đề phòng cảnh giác cao độ
và sẵn sàng chiến đấu nếu như phát hiện ra phía Trung Quốc có những hành vi sai trái kể trên. Theo các chuyên gia thì tình hình Biển Đông cũng như là tình hình biên giới tại khu vực giáp ranh với cả phía Trung Quốc trong thời gian tới sẽ còn rất dậy sóng, và các tin tức liên quan tới tình hình đó chúng tôi sẽ liên tục cập nhật và gửi cho quý vị vào các bản tin kế tiếp. Còn bây giờ chúng tôi xin phép được chuyển sang phần 2 nội dung của bài ngắm này. Đó là cập nhật thông tin mới nhất về chủng Covid-19 đang có những diễn biến hết sức phức tạp. Thưa quý vị, tính đến 16 giờ chiều ngày hôm qua, hãng tin Reuters, hãng tin nổi tiếng trên thế giới cho biết trên toàn thế giới đã có tổng cộng 1,8 triệu ca nhiễm chủng Covid và 106.000 người đã tử vong, tức là con số tử vong đã vượt con số là 100.000 người, một con số đáng báo động cho toàn thế giới. Đã có 210 quốc gia và vùng lãnh thổ công bố có người nhiễm chủng Covid-19. Nhưng có một tín hiệu lạc quan và rất là vui mừng khi mà toàn bộ thế giới đã có tổng cộng trên 400.000 người được phục hồi, tức là được chữa khỏi bệnh và được xuất viện. Đó là một cái tin rất đáng mừng, và hy vọng trong một vài ngày tới số ca chữa khỏi và được xuất viện sẽ còn được tăng cao trên toàn thế giới. Theo truyền thông của thế giới cho biết, tính đến 16 giờ chiều ngày hôm qua, Mỹ vẫn đứng số 1 trên thế giới về số người nhiễm chủng Covid và số người tử vong. Bộ Y tế của Mỹ công bố có tổng cộng 530.000 người bị nhiễm và hơn 20.000 người đã tử vong trên toàn nước Mỹ. Đó là một con số rất lớn và rất nhiều chuyên gia không tin được Mỹ lại rơi vào thảm kịch như bây giờ. Với hơn nửa triệu người nhiễm và hơn 20.000 người đã tử vong, Hoa Kỳ đang đứng số 1 trên thế giới về số người nhiễm và số ca tử vong. Đứng thứ hai là Tây Ban Nha với 163 ca nhiễm và 16.000 người đã tử vong. Đứng thứ ba là Italia với 152 ca nhiễm và gần 20.000 người đã tử vong. Như vậy, số người tử vong cao nhất trên thế giới vẫn thuộc về Mỹ, đứng thứ hai là Italia và đứng thứ ba là Tây Ban Nha. Đứng thứ tư là Pháp, thứ năm là Đức, thứ 6 vẫn là Trung Quốc, thứ 7 là Anh, thứ 8 là Iran, thứ 9 là Thổ Nhĩ Kỳ và thứ 10 là Bỉ. Tiếp theo là Thụy Sĩ, Hà Lan, Canada, Brazil và Bồ Đào Nha. Còn tại khu vực Đông Nam Á, đứng đầu bảng vẫn thuộc về Malaysia với 4.530 ca nhiễm và 73 người đã tử vong. Đứng thứ hai là Philippines với 4.428 ca nhiễm và 247 ca đã tử vong. Đứng thứ ba là Indonesia với 3.842 ca nhiễm và 327 ca đã tử vong. Đứng thứ tư là Thái Lan với 2.118 ca nhiễm và 35 người đã tử vong. Đứng cuối cùng là Đông Timor với 2 trường hợp bị nhiễm chủng Covid-19. Như vậy, tính tới thời điểm hiện tại, tại khu vực Đông Nam Á, số người tử vong vẫn thuộc về Indonesia với 327 trường hợp và đứng thứ hai là Philippines với 247 ca. Thưa quý vị, dịch Covid-19 bóng mây đen đang bao phủ toàn bộ Hoa Kỳ. Số người tử vong do dịch bệnh này tại Hoa Kỳ tính đến hết ngày 11 tháng 4 đã vượt mốc 20.000 người, đưa quốc gia này trở thành đất nước có nhiều người chết nhất trên thế giới. Một con số thật sự là đáng buồn. Theo thống kê mới nhất của các tờ báo uy tín trên thế giới thì số ca tử vong tại Mỹ đã tăng từ 18.747 ca lên 20.466 ca tính đến 5 giờ 30 sáng ngày 12 tháng 4 giờ Việt Nam. Ngoài ra, số ca nhiễm ở Mỹ cũng tăng từ 502.000 người nên 529.000 người. Như vậy chỉ trong một ngày, số ca nhiễm và số ca tử vong tại Hoa Kỳ tăng với mức độ chóng mặt. Các ca nhiễm và các ca tử vong ở Hoa Kỳ được ví như là tính theo từng giây và từng phút, một con số hết sức đáng báo động và không thể ngờ rằng Hoa Kỳ lại rơi vào một thảm kịch đau thương như bây giờ. Chúng ta cầu mong rằng trong một vài ngày tới, dịch bệnh, số người nhiễm và số người tử vong tại các nước trong khu vực và các nước trên thế giới, đặc biệt là Mỹ, Italia, Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha hay Đức, Anh, Pháp và một số nước trong khu vực Đông Nam Á sẽ có chiều hướng giảm đi để trả lại bình yên cho thế giới này. Thưa quý vị, và tất cả các tin tức liên quan tới tình hình dịch bệnh, liên quan tới tình hình Biển Đông, liên quan tới tình hình chiến sự của các nước trên thế giới, chúng tôi sẽ cập nhật và gửi cho quý vị vào các bản tin kế tiếp. Còn chương trình ngày hôm nay chúng tôi xin phép được tạm dừng tại đây. Các bạn đừng quên bấm vào nút đăng ký kênh và nút chuông báo để theo dõi những tin tức mới nhất được chúng tôi cập nhật hàng ngày. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Xin kính chào và hẹn gặp lại.